có một kiểu người rất kỳ lạ. Họ bước vào một căn phòng và trong vài giây đầu tiên, trước khi ai nói bất cứ điều gì, họ đã biết có điều gì đó không ổn. Họ bắt được một ánh mắt né tránh, một nụ cười hơi quá hoàn hảo, một câu nói nghe rất bình thường nhưng giọng điệu không khớp với nét mặt. Họ thấy những thứ mà người khác bỏ qua mà không hề nhận ra. Họ đọc được cảm xúc người khác đang cố che giấu. Họ phát hiện ra lời nói dối ngay lập tức. Họ nhận ra những biến đổi tâm lý mà không ai khác nhìn thấy. Hầu hết mọi người gọi đó là trực giác sắc bén, một món quà thiên phú hiếm có. Nhưng sự thật là khả năng này không hề nhẹ nhàng như người ta tưởng, bởi vì nhìn thấy mọi thứ luôn đi kèm với một cái giá mà không ai chuẩn bị trước cho họ. Những người này không thể đơn giản tắt tâm trí đi để sống hồn nhiên như người khác, liên tục nhận ra những điều giả tạo đẩy họ vào sự cô lập, nghi ngờ và kiệt sức hoàn toàn về mặt cảm xúc. Đây là ranh giới cực kỳ nguy hiểm. Mức độ nhận thức hiếm gặp này sẽ hoặc là từ từ phá hủy họ, hoặc biến họ thành một người phi thường. Hôm nay, chúng ta sẽ giải mã tâm lý của những người nhìn thấy điều mà người khác không thấy, và cách họ có thể tránh bị chính tâm trí của mình nuốt chửng. Và tôi là Alex. Trước tiên, hãy gạt bỏ góc nhìn thần bí sang một bên. Không có phép màu nào ở đây. Từ góc nhìn khoa học thần kinh, thứ mà những người này đang làm được gọi là thin slicing, xử lý dữ liệu tốc độ cao, kết hợp với khả năng phát hiện sự không nhất quán trong hành vi. Hãy hình dung não của một người bình thường giống như một khán giả đang ngồi xem vở kịch. Họ nhìn lên sân khấu và tin vào mọi thứ diễn viên nói. Nhưng não của người có nhận thức chiều sâu thì hoạt động khác. Tiềm thức của họ tự động nhìn về phía sau tấm màn nhung. Họ thấy đạo cụ bị hỏng. Họ thấy bàn tay của người nhắc vở. Họ thấy mồ hôi trên trán diễn viên chính ngay lúc khán giả còn đang vỗ tay. Não của họ là một cỗ máy thu thập dữ liệu hoạt động 24 giờ một ngày, 7 ngày một tuần, không ngừng tìm kiếm những lỗi kỹ thuật trong hành vi con người. Con người giao tiếp qua hai kênh, ngôn ngữ lời nói và ngôn ngữ cơ thể. Hầu hết mọi người chỉ chú ý vào lời nói. Nhưng người nhìn thấu sự việc có một hệ thống radar nội tại cực kỳ nhạy bén với kênh phi ngôn ngữ. Tiến sĩ Paul Ekman, nhà nghiên cứu tâm lý học hàng đầu thế giới về cảm xúc, gọi đây là microexpression, những biểu cảm khuôn mặt chỉ tồn tại từ 1/25 đến 1/15 giây, đủ nhanh để ý thức không kịp nhận ra, nhưng đủ lâu để tiết lộ cảm xúc thật đang bị che giấu. Khi đồng nghiệp nói, tôi thực sự vui mừng khi bạn được thăng chức, người có nhận thức chiều sâu ngay lập tức bắt được sự không ăn khớp. Họ nghe thấy giọng nói lên nửa tông, họ thấy nụ cười không chạm đến khóe mắt. Họ bắt được một tia ghen tị thoáng qua trong 1/20 giây. Não họ lập tức phát cảnh báo, lỗi dữ liệu, lời nói và cơ thể không khớp nhau. Quá trình này xảy ra vô thức và trong một tích tắc. Nó giống như nếm một muỗng canh và biết ngay là mặn. Họ không cần phải suy nghĩ, cái lưỡi tự động báo cáo sự thật. Nhưng phần đáng sợ nhất không phải là nhìn thấy lời nói dối. Phần đáng sợ nhất là nhìn thấy lý do đằng sau lời nói dối đó. Khi khả năng nhận diện khuôn mẫu kết hợp với Theory of Mind, lý thuyết tâm trí, tức là khả năng mô hình hóa trạng thái tâm lý của người khác ngay trong đầu, họ không chỉ thấy chiếc mặt nạ của người đối diện, họ thấy cả người đang đứng đằng sau nó. Họ nhìn vào một ông sếp đang quát tháo và thấy một đứa trẻ đang hoảng sợ vì mất kiểm soát. Họ nhìn vào người không ngừng khoe khoang và thấy một khoảng trống khổng lồ đang khao khát được công nhận. Nghe có vẻ là một lợi thế rất lớn trong giao tiếp. Nhưng thực tế, khả năng nhìn thấu người khác thường đẩy những người này vào 3 cái bẫy tâm lý hết sức kiệt sức. Bẫy thứ nhất, kẻ phản diện vô tình. Trong thần thoại Hy Lạp, có một nữ tiên tri tên Cassandra. Thần Apollo ban cho bà một món quà tuyệt vời, khả năng nhìn thấy tương lai và biết sự thật. Nhưng món quà đó đi kèm một lời nguyền tàn ác, không ai tin những gì bà nói. Cassandra luôn nhìn thấy thảm họa trước khi nó xảy ra, bà hét lên cảnh báo. Nhưng người ta chỉ thấy bà như kẻ điên, tiêu cực và gây rối. Những người có đôi mắt nhìn thấu trong thế giới hiện đại chính là những Cassandra của thời đại này. Sự thật là xã hội loài người được xây dựng trên những lời nói dối lịch sự và những chiếc mặt nạ. Chúng ta cần một chiếc mặt nạ để tồn tại, để giữ cho công việc trơn tru, để gia đình không vỡ vụn. Mọi người ngầm đồng ý cùng tham gia vào một buổi biểu diễn chung. Và rồi họ, những người nhận thức chiều sâu xuất hiện, những người từ chối đeo mặt nạ, những người mang theo đèn pha chiếu thẳng vào những góc tối mà tất cả mọi người đang cố tình giả vờ không thấy. Hãy thử một tình huống thực tế. Họ đi cà phê lần đầu với ai đó qua ứng dụng hẹn hò. Người kia xuất hiện bóng loáng, tự tin, không ngừng kể về những dự án triệu đô và những chuyến đi xa hoa,
hành xử như nhân vật lý tưởng trong phim. Một người bình thường có thể bị cuốn vào, bắt đầu ngưỡng mộ, tin rằng mình vừa gặp duyên số. Nhưng không phải họ. Trong vòng 15 phút đầu, radar của họ đã quét xong toàn bộ cấu trúc tâm lý của người đối diện. Họ nhận ra sự tự tin thái quá kia thực ra là hình thức bù đắp cho điều gì đó thiếu hụt bên trong. Họ bắt được những cái nhìn liên tục dò xét phản ứng của người xung quanh, đặc điểm của người đang biểu diễn, không phải đang sống thật. Họ nhận ra nhịp điệu cuộc trò chuyện mang năng lượng của một kịch bản đã được luyện tập. Khi họ nói với bạn bè rằng người này có gì đó không ổn, bạn bè nhìn họ như kẻ hoang tưởng. Người ta dễ thương lắm mà, sao mày khó tính vậy? Vì đám đông chỉ thấy phần nổi của tảng băng, còn họ đang nhìn thấy cả phần chìm bên dưới mặt nước. Mọi thứ trở nên tệ hơn ở nơi làm việc. Có một đồng nghiệp liên tục than thở, đóng vai nạn nhân của ông sếp độc tài để kéo sự đồng cảm từ cả phòng. Mọi người xúm lại an ủi, nhưng người có nhận thức chiều sâu biết rõ sự thật. Đồng nghiệp này đang không hoàn thành deadline, làm việc cẩu thả và đang dùng nước mắt để điều hướng dư luận. Họ không an ủi, và đôi khi chỉ cần một câu nhận xét thực tế. Thật ra, nếu bạn quản lý thời gian tốt hơn ở dự án vừa rồi, sếp có thể đã không phản ứng như vậy. Và bùm, bầu không khí cả phòng thay đổi ngay lập tức. Trong tâm lý học, đây gọi là ego defense mechanism, cơ chế tự bảo vệ cái tôi. Khi bản chất thật của ai đó bị phơi bày, não của họ kích hoạt phản ứng tự vệ. Họ không thừa nhận sự thật. Thay vào đó, họ biến người nhìn thấu thành kẻ xấu, lạnh lùng, kiêu ngạo, thiếu đồng cảm. Như chúng ta có thể thấy, sự thật có cái giá của nó. Khi những người này nhìn thấu người khác, họ không nhận được sự tôn trọng. Họ tạo ra nỗi sợ hãi. Họ khiến người khác cảm thấy bị lột trần về mặt tâm lý. Và theo bản năng sinh tồn, con người luôn muốn tiêu diệt người nắm giữ bí mật của họ. Theo thời gian, những người có khả năng này học được một quy luật tàn nhẫn và họ chọn im lặng. Họ mỉm cười và gật đầu. Họ giả vờ không biết. Nhưng sự im lặng đó tạo ra một khoảng trống khổng lồ trong tâm hồn và đẩy họ vào một cái bẫy còn đáng sợ hơn. Bẫy thứ hai, nỗi ám ảnh đọc người và suy nghĩ không dừng. Khi họ không thể tin vào những gì người khác nói, họ bắt đầu chỉ tin vào phân tích của chính mình. Đây là lúc quan sát không còn là công cụ hữu ích nữa, mà trở thành một cơ chế kiểm soát rủi ro cực kỳ độc hại. Hãy gọi đây là bẫy thám tử. Vì đã quá quen với việc phát hiện lời nói dối ẩn sau nụ cười, họ bắt đầu giả định rằng mọi thứ đều có lớp ý nghĩa ẩn phía sau, không có gì đơn giản như vẻ ngoài của nó nữa. Một lời khen từ người yêu không bao giờ chỉ là một lời khen thuần túy. Một món quà từ bạn bè không được tiếp nhận như tình cảm chân thật. Não họ ngay lập tức hỏi người này đang cảm thấy có lỗi về điều gì. Một tin nhắn trả lời chậm 30 phút không phải vì người kia đang bận. Với họ, đó là dấu hiệu của sự xa cách, của việc bị giảm ưu tiên, của sự bắt đầu kết thúc. Họ tự nhốt mình trong một vòng lặp cảnh giác cao độ. Họ thắng mọi ván cờ tâm lý trong đầu. Họ lật trần mọi chiếc mặt nạ. Họ không bao giờ bị lừa. Nhưng mục đích ẩn của sự cảnh giác này là gì? Là không bao giờ bị tổn thương. Họ tin rằng nếu có thể dự đoán trước mọi sự phản bội, họ sẽ không cảm thấy đau khi nó thực sự xảy ra. Sự nhạy bén của họ biến thành áo giáp tâm lý. Nhưng đây là bộ áo giáp quá nặng và nó chặn luôn tất cả những cảm xúc thật sự. Bằng cách liên tục phân tích và phỏng đoán, họ rơi vào một lỗi tư duy nguy hiểm gọi là confirmation bias, thiên kiến xác nhận. Khi họ đã tin ai đó đang che giấu điều gì đó, não họ lọc tất cả thông tin để chứng minh niềm tin đó là đúng và bỏ qua hoàn toàn những gì nói ngược lại. Họ thấy đôi mắt mệt mỏi của bạn bè sau một ngày dài làm việc và ngay lập tức diễn giải. Người này đang bắt đầu chán mình rồi. Họ ngừng tin vào hiện tại vì đang bận sống trong 10 tình huống xấu nhất của tương lai. Cái giá phải trả là sự ngây thơ, niềm tin vô điều kiện, cảm giác được tựa đầu vào vai ai đó mà không cần phân tích. Những điều đó trở thành xa xỉ phẩm mà họ không còn đủ khả năng có được. Họ giống như người có thính giác cực kỳ nhạy, có thể nghe thấy tiếng nứt của một tòa nhà trước khi nó sụp đổ. Điều đó giúp họ sống sót, nhưng nó lấy đi khả năng thưởng thức âm nhạc, vì mọi âm thanh đều bị phân tích như một mối đe dọa tiềm ẩn. Bẫy thứ ba, sân chứa cảm xúc của mọi người. Có một loại cô đơn rất kỳ lạ mà chỉ những người nhìn thấy tất cả mới thực sự hiểu. Không phải cô đơn vì ở một mình, mà là cô đơn khi đứng giữa đám đông, nhìn thấy một bi kịch đang diễn ra và không thể nói ra một lời. Họ đến dự đám cưới của một người bạn thân. Mọi người xung quanh đang hô vang chúc mừng và vỗ tay rào rào. Nhưng qua ánh mắt lướt qua của chú rể khi nhìn về phía khác, qua nụ cười gắng gượng của cô dâu,
Họ biết cuộc hôn nhân này đang được xây trên nền cát. Họ thấy sự sụp đổ ngay tại khoảnh khắc lễ mừng. Nhưng họ vẫn nâng ly và nói, chúc hai bạn trăm năm hạnh phúc. Cảm giác đó giống như biết con tàu Titanic sắp chìm trong khi đang đứng ở khoang hạng nhất, nhìn mọi người nhảy múa và không thể cảnh báo ai, vì không ai tin mình và nói ra sẽ phá hỏng tất cả. Hay họ nhìn thấy một đồng nghiệp tốt bụng đang bị lợi dụng hết lần này đến lần khác bởi một người quản lý độc hại. Họ thấy sự kiệt sức trong ánh mắt người đó, nhưng họ cũng biết rằng để tồn tại, người đồng nghiệp đang dùng cơ chế phủ nhận như lá chắn, và họ không có quyền lấy đi lá chắn đó, dù họ thấy rõ người kia đang bị tổn thương như thế nào. Ôm giữ tất cả những sự thật này từ từ hút cạn năng lượng sống của họ. Nó tạo ra một nặng nề mãn tính, âm thầm và dai dẳng. Họ cảm thấy đồng cảm với những người không biết mình đang bị lừa dối, nhưng đồng thời cảm thấy ghê tởm với sự giả tạo của thế giới xung quanh. Tâm trí họ bị mắc kẹt ở giữa hai thứ đó. Và phần đau lòng nhất, vì họ quá giỏi trong việc đọc người, họ hiểu nhu cầu của người khác trước khi một lời nào được nói ra. Họ biết cách điều chỉnh giọng nói, chọn từ ngữ cẩn thận để xoa dịu không khí. Người ta tìm đến họ vì cảm thấy được thấu hiểu, nhưng đổi lại, không ai đọc được họ. Không ai nhận ra rằng người luôn chữa lành cho mọi người cũng cần ai đó chữa lành cho họ. Họ trở thành như một bức tường kính, họ nhìn thấu mọi người, nhưng khi người khác nhìn vào họ, người ta chỉ thấy hình phản chiếu của chính mình. Vậy, con đường thoát ra là gì với một tâm trí không thể ngừng nhìn thấy sự thật? Họ không thể đơn giản tắt đi sự nhạy bén của mình. Bảo họ suy nghĩ ít hơn cũng giống như bảo người có thị lực hoàn hảo hãy cố nhìn mọi thứ thành mờ nhòe. Không thể và không nên. Mục tiêu không phải là nhìn thấy ít hơn. Mục tiêu là thay đổi cách họ phản ứng với những gì họ thấy. Trong tâm lý học trị liệu, sự chuyển hóa này thường đòi hỏi họ học 3 nguyên tắc sống còn. Nguyên tắc thứ nhất, sự bỏ qua chiến lược. Đây là nghệ thuật của việc biết tất cả, nhưng không phản ứng với tất cả, tách bạch rõ ràng giữa sự thật và trách nhiệm. Họ thấy một đồng nghiệp đang định xếp theo cách rõ ràng là giả tạo, đó là sự thật. Nhưng câu hỏi thực sự là đó có phải việc của họ không? Điều đó có ảnh hưởng đến kết quả công việc của họ không? Không. Vậy thì hãy coi nó như một đám mây đang trôi qua bầu trời. Họ thấy nó màu xám, nhưng không cần bay lên trời để đẩy nó đi. Hãy bỏ lại cái tôi muốn đóng vai người phán xét sự thật. Khả năng nhìn thấu là công cụ thu thập thông tin, giúp họ đưa ra quyết định tốt hơn cho bản thân, không phải vũ khí để xét xử hay dọn dẹp thế giới. Nguyên tắc thứ hai, chấp nhận chiếc mặt nạ. Nỗi đau của những người nhạy bén thường đến từ việc họ đặt tiêu chuẩn quá cao về sự chân thật. Họ mong mọi người đều phải thật, đều phải minh bạch. Nhưng hãy nhìn lại bằng một lăng kính có nhiều đồng cảm hơn. Tại sao người ta đeo mặt nạ? Không phải lúc nào cũng để lừa dối hay gây hại. Hầu hết người ta đeo mặt nạ để che giấu những vết thương, sự bất an, nỗi sợ không được yêu thương. Anh chàng đang khoe khoang ầm ĩ ở bàn bên kia thực ra chỉ là một đứa trẻ đang khao khát được chú ý. Người bạn có vẻ lạnh lùng và kiêu ngạo kia bên trong đang run rẩy vì sợ bị phản bội một lần nữa. Đôi khi, lời nói dối là thứ duy nhất đang giữ họ không sụp đổ. Khi hiểu được điều này, sự tức giận hay ghê tởm với hành vi giả tạo bắt đầu nhường chỗ cho điều gọi là chấp nhận triệt để. Họ thấy chiếc mặt nạ, nhưng không giật nó ra. Họ chỉ đơn giản mỉm cười và để người kia cảm thấy an toàn bên trong nó. Hình thức thấu cảm cao nhất không phải là phơi bày điểm yếu của ai đó, mà là nhìn thấy nó rõ ràng và vẫn chọn đối xử với họ bằng sự tử tế. Nguyên tắc thứ ba, tha thứ cho những điểm mù của hiện tại. Để thoát khỏi bẫy thám tử, họ phải chấp nhận một rủi ro mà từ lâu họ đã cố tránh, ngừng cố kiểm soát tương lai. Khi Zada phát tín hiệu rằng người kia có thể đang không trung thực, họ có thể ghi nhận điều đó, cất nó vào một góc tâm trí, nhưng không để nó phá hủy khoảnh khắc hiện tại. Nếu trực giác nói có 20% khả năng mối quan hệ sẽ kết thúc không tốt, hãy có đủ dũng cảm để chấp nhận 20% đó và vẫn tận hưởng 80% niềm vui đang có ngay bây giờ. Sống đầy đủ đòi hỏi sự can đảm để đôi khi chấp nhận bị tổn thương. Họ nhìn thấy những cái gai trên một bông hồng, nhưng nếu cứ mãi phân tích xem từng cái gai sắc đến mức nào, họ sẽ không bao giờ được ngửi hương thơm của bông hoa đó. Hãy cho phép bản thân đôi lúc được cố tình nhìn mờ đi một chút, để tâm trí có thể nghỉ ngơi và để trái tim được đập như người thường. Khi họ học cách buông bỏ như vậy, điều gần như kỳ diệu sẽ xảy ra. Khả năng quan sát của họ không biến mất, nó trưởng thành một thứ lớn hơn, trí tuệ thật sự. Họ không còn là cỗ máy quang, lạnh lùng phơi bày từng khiếm khuyết của mọi người.
Họ trở thành một ngọn hải đăng lặng lẽ. Họ vẫn nhìn thấy những tảng đá ngầm và dòng chảy nguy hiểm, nhưng thay vì hoảng loạn, họ bình tĩnh dẫn con thuyền của mình đi qua. Họ không còn dùng sự nhận thức để dự đoán, họ dùng nó để hiện diện. Không phải vì thế giới bên ngoài trở nên đơn giản hơn, không phải vì người khác đột nhiên trở nên trong sáng hơn, thế giới vẫn đầy mâu thuẫn. Cuộc sống trở nhẹ hơn vì họ ngừng cố mang tất cả mọi phương trình của thế giới trên đôi vai của mình cùng một lúc. Họ không thể tắt ngọn đèn trần trong tâm trí, nhưng họ có thể thay đổi cường độ của nó. Từ một chùm laser sắc lạnh vạch trần mọi khiếm khuyết thành một ngọn nến ấm áp, đủ sáng để thấu hiểu sự mong manh của con người và đủ dịu dàng để sưởi ấm chính họ. Nếu bạn nhận ra mình trong video hôm nay, hãy để lại bình luận trong 3 cái bẫy: kẻ phản diện vô tình, nỗi ám ảnh đọc người và suy nghĩ không dừng, hay sân chứa cảm xúc của mọi người. Bạn thấy mình thuộc về cái nào nhiều nhất? Và quan trọng hơn, bạn đã sẵn sàng thực hành 3 nguyên tắc này chưa? Tôi đọc từng bình luận. Nếu video hôm nay mang đến cho bạn điều gì đó có giá trị, nhấn like và chia sẻ với người bạn nghĩ cũng đang mệt mỏi vì một tâm trí không bao giờ thực sự được nghỉ ngơi. Sự thấu hiểu của bạn hôm nay có thể là thứ mà ai đó đang cần. Tôi là Alex. Đừng quên đăng ký kênh để chúng ta tiếp tục khám phá những góc khuất của tâm lý học cùng nhau. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo.